Tiếng chuông đầu tiên, kết tinh từ Tâm Nguyện và Công Đức. Sau bao ngày miệt mài livestream kêu gọi, thuyết giảng và kết nối hàng ngàn Phật tử khắp nơi, hôm nay, tiếng chuông đầu tiên của Đại Hồng Chung tại chùa Thạch Long đã vang lên trong không gian linh thiêng, thanh tịnh. Đây không chỉ là âm thanh của một quả chuông, mà còn là tiếng vọng của lòng người, của sự thành tâm và công đức vô lượng từ thầy Thích Khai Quang cùng đại chúng gần xa. Mỗi tiếng chuông ngân vang như đánh tan u mê, vọng niệm, đúng như lời thầy chia sẻ, mong tiếng chuông này đánh tan Võ Minh, lan tỏa pháp âm nhiệm màu đến muôn nơi. Từ những buổi livestream tưởng như đơn sơ, nay đã đơm hoa kết trái. Thành quả hôm nay là minh chứng rõ ràng nhất cho sức mạnh của niềm tin, của lòng người đồng hành vì một Phật pháp trường tồn. Xin chúc mừng thầy Thích Khai Quang và chùa Thạch Long. Mong tiếng chuông này sẽ vang xa, chạm đến mọi tâm hồn đang kiếm tìm ánh sáng từ bi và trí tuệ. Công đức vô lượng. Nam mô A Di Đà Phật.